Chào mừng mọi người đã đến với buổi thảo luận chuyên sâu của chúng ta hôm nay. Mình sẽ cùng khám phá một thế giới khá là sôi nổi, đó là Battleboarding. Vâng, nôm na là nơi các fan vào so kè sức mạnh của các nhân vật hư cấu với nhau. Đúng rồi. Và tâm điểm hôm nay sẽ là VS Battle Wiki, một cái trang có thể nói là một nỗ lực rất quy mô để hệ thống hóa cái việc này. Họ có cả một hệ thống xếp hạng cực kỳ chi tiết. Chính xác ạ. Thì nhiệm vụ chúng ta hôm nay là xem xét cái hệ thống cấp bậc đó nó phức tạp ra sao, rồi thì cách mà họ cố gắng định lượng cái gọi là sức mạnh, một thứ vốn rất trừu tượng. Và chắc chắn là không thể thiếu những tranh cãi rồi nhỉ? Vâng, tranh cãi thì nhiều lắm, về tính chính xác, về công bằng. Cũng phải nói thêm là cái tình trạng hiện tại của Wiki này nó hơi mơ hồ một chút. Tôi có nghe nói, có tin đồn là đã đóng cửa, do nhiều vấn đề. Vẫn cập nhật, gần nhất là giữa tháng 7 năm 2024 này. Thế à? Vậy là có thể đang trong giai đoạn chuyển đổi gì đó, hoặc là nội bộ có vấn đề? Cũng có thể ạ. Nói chung là hơi bất ổn. Nhưng thôi, mình cứ đi vào cái cốt lõi trước đã nhỉ. Khái niệm Power Scaling. Vâng, Power Scaling, định lượng sức mạnh. Về cơ bản là đánh giá, so sánh nhân vật từ các vũ trụ khác nhau. Nghe thì có vẻ khoa học đấy. Nhưng mà thực tế thì nó chủ quan lắm. Nhiều người còn gọi vui là khoa học giả ấy. Khoa học giả. Vâng, vì cách áp dụng quy tắc nó phụ thuộc nhiều vào diễn giải cá nhân lắm. Thì VS Battle Wiki họ cố gắng lập chỉ mục dựa trên cái gọi là phạm vi thành tựu, chứ không chỉ là sức mạnh hủy diệt đơn thuần. Phạm vi thành tựu, tức là không chỉ xem ai đấm mạnh hơn. Đúng rồi, họ dùng các chỉ số chính như là sức mạnh tấn công, gọi tắt là AP, rồi độ bền durability và tốc độ speed. Nghe bảo hệ thống cấp bậc của họ khủng lắm, kiểu từ người thường lên tận thần thánh luôn. Rất chi tiết, có 12 cấp chính, đánh số từ 11 là siêu nhỏ, kiểu vi mô ấy, lên đến cấp 0 là boundless, vô hạn, mà trong mỗi cấp chính lại còn chia nhiều cấp phụ nữa. Wow, từ cấp 10 là người thường. Vâng, người thường hoặc vận động viên. Cấp 9 thì khá hơn, siêu nhân rồi, phá tường, phá nhà nhỏ. Lên nữa thì cấp 7 là cỡ phá thị trấn, thành phố, núi non. Rồi lên nữa là hành tinh, hệ mặt trời. Chính xác, cấp 5 là planetary, phá hành tinh. Cấp 4 là stellar, phá sao, hệ mặt trời. Rồi lên cấp 2 là multiversal, ảnh hưởng tới đa vũ trụ. Đa vũ trụ luôn. Vâng, rồi cấp 1 là extra dimensional, kiểu ảnh hưởng tới các chiều không gian cao hơn. Thế còn cấp 0, cái boundless này, nghe nó trừu tượng quá. Cấp 0 boundless thì đại loại là sức mạnh vượt trội hẳn về mặt khái niệm so với cấp 1. Nó không có giới hạn rõ ràng, kiểu vô biên ấy. Và chắc cấp này là gây tranh cãi vãng đây. Đúng rồi ạ. Chính cái cấp này là một trong những điểm gây tranh cãi nhất. Có người thì thấy nó cần thiết để xếp hạng mới thực thể siêu việt, kiểu không đo đếm được theo cách thông thường. Nhưng cũng có người thì cho là hơi nhảm nhí. Tôi để ý là mặc dù mục tiêu của họ là đo phạm vi thành tựu như chị nói, nhưng mà hình như việc đo lường nhất là ở cấp thấp vẫn dựa nhiều vào khả năng phá hủy vật lý nhỉ? Thấy nhắc đến joules, tấn TNT khá nhiều. Vâng, đó là một điểm rất đúng. Mặc dù mục tiêu thì rộng hơn, nhưng mà trên thực tế, lúc định lượng cái sức mạnh tấn công ấy, thì thường vẫn quy về năng lượng cần để phá cái gì đó cụ thể. Ví dụ, năng lượng phá trái đất thì tương đương AP cấp hành tinh. Ra thế. Thế còn tốc độ thì sao? Tốc độ thì nó phức tạp hơn một chút. Người ta xem xét nhiều loại lắm. Tốc độ chiến đấu, tốc độ phản xạ, tốc độ di chuyển. Độ bền thì thường là nó tương ứng với khả năng chịu đòn ở một cấp AP nhất định. Còn mấy khả năng đặc biệt như thao túng thực tại các kiểu. Vâng, mấy cái đó như là reality warping hay là conceptual manipulation thì nó mới thực sự ảnh hưởng đến các cấp bậc siêu cao kiểu cấp 1, cấp 0 ấy ạ. Một hệ thống tham vọng như vậy chắc chắn là không tránh khỏi tranh cãi rồi. Vấn đề lớn nhất mà người ta hay nói đến là gì? Lớn nhất thì chắc là cái tính không nhất quán và thiên vị. Hai cái này là bị kêu ca nhiều nhất. Không nhất quán và thiên vị. Ví dụ cụ thể được không? Ví dụ kinh điển luôn là vụ Mario đấy ạ. Mario hay bị người ta soi rất kỹ mấy cái gọi là anti-fit, tức là những lần mà nhân vật thể hiện yếu hơn bình thường, đôi khi là trong tình huống hài hước để mà hạ thấp sức mạnh xuống, gọi là downplay. Tức là tìm bằng chứng để nói là Mario không mạnh như tưởng tượng. Vâng, nhưng mà vấn đề là với nhân vật khác, ví dụ như Sonic chẳng hạn, thì lại không bị áp cái tiêu chuẩn soi mói kỹ như thế. Thế nên người ta mới bảo là tiêu chuẩn kép là thiên vị. Ra thế, kiểu có người được ưu ái hơn. Đôi khi nó phụ thuộc vào quản trị viên của cái vũ trụ đó trên wiki nữa. Có người thì thích tâng bổng nhân vật lên, có người thì lại cố dìm hàng. Còn mấy cái phép tính, gọi là calc, nghe bảo cũng có vấn đề. Vâng,
Cái đó cũng là một nguồn tranh cãi lớn khác. Mấy cái chaos này đôi khi bị chỉ trích là dựa trên mấy cái giả định nó hơi vô lý. Vô lý là sao ạ? Mơ hồ của nhân vật thôi mà người ta lấy làm bằng chứng cho tốc độ siêu phàm luôn. Hoặc là cố tình tính toán sao cho thành tựu của nhân vật này trông kém hơn nhân vật kia. À, hiểu rồi. Điều này có dẫn đến cái tình trạng là nhiều người chỉ nhìn vào cái bảng xếp hạng mà không thực sự hiểu bối cảnh gốc không? Chính xác ạ. Rất nhiều người chỉ lướt qua cái tóm tắt trên wiki thôi, chứ không đọc truyện, xem phim hay chơi game gốc, dẫn đến hiểu lầm nghiêm trọng lắm. Nguy hiểm nhỉ? Vâng, đấy là chưa kể còn có những cáo buộc về việc kiểm duyệt không công bằng, kiểu ưu tiên mấy cái vũ trụ nổi tiếng hơn, hoặc là quản lý nhân sự trên wiki thì khá là toxic, độc hại. Vậy những cái tranh cãi này nó thể hiện rõ nhất qua những nhân vật cụ thể nào? Có ví dụ nào nổi bật không? Goku trong Dragon Ball là một ví dụ điển hình. Tranh cãi mãi không hết về tốc độ, về cấp bậc thực sự của Goku. Kiểu như việc áp dụng thành tựu của cậu ấy có nhất quán không so với các phiên bản khác, hay là so với nhân vật khác như Zeno chẳng hạn. À, Goku thì đúng là huyền thoại tranh cãi rồi. Còn ai nữa không? Saitama từ One Punch Man nữa, luôn là tâm điểm. Liệu sức mạnh của anh ta có giới hạn không? Hay anh ta chỉ đơn giản là một guest character, một nhân vật hài hước mà việc đo sức mạnh là vô nghĩa? Cái này khó nhỉ? Vì bản chất nhân vật là thế rồi. Đúng rồi, người ta hay nhầm lẫn giữa việc Saitama đại diện cho cái gì, kiểu một nhân vật cực mạnh để nhại lại các trope, với cái thành tựu thực tế mà anh ta thể hiện được trong truyện. Mà do chưa có đối thủ nào đẩy anh ta tới giới hạn nên càng khó nói. Quay lại Mario một chút. Cái vụ bị đề xuất nerf ấy, nó cho thấy rõ cái sự mâu thuẫn trong việc áp dụng tiêu chuẩn đúng không? Chính xác ạ. Một bên thì chỉ ra anti-feed, chỉ ra sự không nhất quán trong các game. Bên kia thì phản bác nói rằng đấy là đạo đức giả, tại sao không áp dụng tiêu chuẩn đó cho Sonic hay Kirby. Rồi họ còn nói là mấy mod diện giải sai mấy tình huống hài hước thành bằng chứng yếu kém, có cả cáo buộc thiên vị nữa. Nó cho thấy cuộc chiến diện giải nó gay gắt thế nào? Vâng, cực kỳ gay gắt. Vậy, để tóm tắt lại một chút, VS Battle Wiki có thể nói là một nỗ lực rất đáng kể. Họ cố gắng mang lại một trật tự nào đó cho một cái lĩnh vực vốn rất hỗn loạn và chủ quan là power scaling. Đúng vậy, nó cung cấp một cái khung tham khảo cũng khá là hữu ích đấy chứ. Nhưng mà người dùng phải hiểu rõ giới hạn của nó. Nó là một công cụ thôi chứ không phải là chân lý cuối cùng. Tức là phải tiếp cận với thái độ phê phán. Chính xác. Phải nhận thức rõ về các vấn đề như là thiên vị này, phương pháp luận còn gây tranh cãi này. Quan trọng nhất vẫn là tự mình tìm hiểu nguồn gốc, đừng chỉ dựa vào mỗi cái bảng xếp hạng. Điều này khiến tôi phải suy nghĩ cuối cùng là liệu có bao giờ chúng ta xây dựng được một hệ thống xếp hạng sức mạnh hư cấu mà nó hoàn toàn khách quan, hoàn toàn công bằng, vượt qua được mọi tranh cãi về diễn giải không nhỉ? Đó là câu hỏi lớn đấy ạ. Hay là bản chất của việc so sánh những sáng tạo tưởng tượng này, nó đã định sẵn là một cuộc tranh luận không bao giờ có hồi kết rồi? Em nghĩ khả năng thứ hai cao hơn. Bản chất của hư cấu là diễn giải mà. Có lẽ cái vui của Battle Boarding chính là ở việc tranh luận không ngừng nghỉ này cũng nên.